Yo, chào mừng anh em trở lại với Nubiland Channel. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục series tìm hiểu về các role cũng như các vị agent nằm trong tựa game Valorant nhé. Mục tiêu hôm nay, Controller, những người có thể kiểm soát bản đồ và là những nhân vật mấu chốt để thực hiện chiến thuật trong tựa game này. Mình là Cáo và hôm nay sẽ ngồi lại cùng với các anh em để tìm hiểu chiến thuật, lối chơi và điểm đặc sắc của role Controller nhé. Let's go! Target locked. Ôi sao ba đâu trong này anh ơi. Tức cái người ơi á, mẹ bà nó chui vô gặp. Anh tôi Để sao mà Cùng mình tìm hiểu thêm về role Controller qua một đoạn phân tích ngắn nhé. Điểm đặc biệt của role này luôn là Smoke hay còn gọi là bom mù. Nhiệm vụ của nó sẽ là che giấu đồng minh, vô hiệu hóa tầm nhìn đối phương và thu hẹp khu vực kiểm soát. Vậy việc này sẽ ảnh hưởng thế nào đến với trận đấu cũng như vấn đề chiến thuật? Chúng ta sẽ phân tích từ từ từng cái nhé. Thứ nhất, Smoke. Smoke là thứ khiến cho bạn có một cái chỗ ẩn nấp và cũng như là cản trở tầm nhìn của đối phương. Nó là một thứ rất là quan trọng trong bất kỳ tựa game FPS bắn súng nào. Thu hẹp khu vực kiểm soát nghĩa là sao? Nghĩa là khi bạn bước vào một khu vực cần tấn công, bạn phải ngó đến điểm A, điểm B, điểm C. Thì sau khi bạn smoke điểm A, điểm B, thì team bạn chỉ cần chú ý đến điểm C, bởi vì bạn đã vô hiệu hóa tầm nhìn ở điểm A và điểm B rồi. Cái việc này sẽ giúp cho chúng ta tránh khỏi những cái việc mà đối phương đã ngồi ke sẵn, hoặc là những cái góc mù, những cái góc khuất mà khi mà chúng ta bước vào chúng ta không thể nào mà phản xạ theo kịp. Thì như đã nói ở trên, thì đây là một trong những thứ quan trọng nhất ở trong tựa game Valorant nói riêng và cũng như là những tựa game bắn súng khác nói chung. Vì thứ quan trọng nhất đối với những người chơi tựa game này là gì? Đó chính là tầm nhìn và âm thanh. Khi bạn đã thuần thục những controller, bạn sẽ có khả năng loại bỏ hai thứ đó ra khỏi người chơi khác, thì bạn đã chiếm lấy tới 30 đến 40% khả năng chiến thắng rồi. Các player mà để thành thục các role controller thì là những người mang cho mình những tư duy chiến thuật rất là cao. Họ đọc được và phân tích được những hướng di chuyển của đối phương, đôi khi họ còn thuộc luôn cả cái map đó. Cái việc để phân tích những người đã chơi role controller rất là nhiều và những người mới chơi, đó chính là qua những việc giao tiếp. Những người chơi role controller đỉnh cao thì họ sẽ thông báo cho đồng đội là tại sao họ smoke chỗ đó, họ smoke có tác dụng gì và họ muốn làm gì qua cái việc smoke đó. Còn những người controller mới chơi thì thường thường họ sẽ smoke theo bản năng thôi, kiểu như là smoke xong rồi đi chỗ khác, hoặc là smoke rồi chui vô smoke đó đứng rình vậy thôi đó. Thì có những cái lối chơi rất là thích hợp với cái việc smoke này, tính chiến thuật rất là cao, như là bạn giấu đồng đội ở trong smoke rồi bất ngờ xông ra. Bạn có thể smoke ở khu vực A hoặc khu vực B, sau đó là bạn sẽ chuyển qua hướng khác để tấn công, thì để đánh lừa đối thủ vậy đó. Thì đó là những cái chiến thuật mà mình có thể coi và mình có thể phân tích được. Vậy giờ tiếp theo á, thì mình sẽ nói về các agent thuộc role controller nhé. Đầu tiên là mình sẽ có Viper và có Brimstone. Cuối cùng là mình sẽ có Omen. Thì theo những bài phân tích cũng như là các pro player chia sẻ lại á, thì Omen sẽ mang một lối chơi hoàn toàn khác so với Viper và Brimstone. Để mình phân tích về Viper và Brimstone trước. Thì hai agent này sẽ giống như là những controller truyền thống vậy đó. Có nghĩa nhiệm vụ của họ là gì? Như mình nói ở trên á, smoke, cover đồng đội, quản lý khu vực đó. Về mặt trận tấn công á, thì Viper với lại Brimstone sẽ là những người mở đường. Họ sẽ dùng các skill của họ mở đường ra, che tầm nhìn của đối phương cho các duelist xông vào đó. Họ giống như là cánh tay phải của duelist vậy á. Kiểu như là smoke chỗ này tránh góc ke, rồi smoke cản trở tầm nhìn của đối phương, rồi smoke cho duelist chui vào rồi bất ngờ tấn công ra đó. Rất là nhiều trò, họ phối hợp cực kỳ tốt với duelist đó. Và họ sẽ là những người hỗ trợ sát thương cho duelist, bởi vì họ có những cái chiêu thức gây sát thương rất là tốt. Còn về mặt phòng thủ á, thì họ cũng là những người phòng thủ rất là tốt, không có thua kém gì Sentinel hết, bởi vì họ quản lý được một khu rất là rộng mà đó. Cái trò đơn giản nhất là họ sẽ smoke vào cái lối mà đi vào của đối phương. Đặc biệt là Viper với Brimstone sẽ có những cái chiêu mà gây sát thương cho một cái vùng nhỏ để tránh đối phương mà kiểu như rush hay là all in một lần vào một cửa đó mà không có chịu tổn thương nào đó. Thì khi mà họ smoke vậy á, họ sẽ đánh giá tình hình bất lợi hay không, là
Bạn đang phòng thủ một cửa, bạn smoke vào cửa đó, bạn thấy đối phương chui đầu ra, bạn hạ gục một người mà bạn thấy 2-3 người cùng một cái smoke đó chạy ra luôn, thì bạn sẽ lùi về kêu đồng đội qua hỗ trợ. Và để dành những cái smoke tiếp theo để bạn vô hiệu hóa tầm nhìn tiếp, là giống như là bạn đang từ phòng thủ, bạn tiêu diệt một người, sau đó bạn lùi hẳn về đó, rồi bạn lại bắt đầu trở về tấn công. Trở về tấn công là công việc của bạn là sao? Đó chính là smoke, hạn chế tầm nhìn và cũng như là thu hẹp cái phạm vi mà tấn công của mình lại đó. Thì những controller truyền thống thì công việc của họ đa số là như vậy, và họ phải đọc map rất là tốt để họ nhớ những cái địa điểm nào để đặt cái quả cầu smoke ở đó. Còn nói về Omen thì Asian này sẽ thiên về cái lối chơi gọi là tấn công rất là nhiều, bởi vì cái bộ skill thức của anh ta là cái gì? Tele, swap chỗ, làm mù, rồi smoke đó. Nghe thấy chiêu thức thôi là thấy tấn công rồi. Là anh ta có thể là dùng ultimate để móc sâu team đối phương nè khi mà tấn công nè, rồi có thể mà thay đổi vị trí, tìm những vị trí thích hợp để ke nè. Anh ta có thể leo lên rất là cao, hoặc là teleport chỗ này, teleport chỗ kia rất là chí. Smoke của anh ta dùng lại rất là nhiều lần, và cái smoke đó rất là lâu. Và cuối cùng đó là flash á, cái chiêu Q á mà gamer nước ngoài á, họ hay gọi là flash á đó. Và nó có một cái tính chất đặc biệt khác với những cái flash của Phoenix nè, Reyna hay là Bridge á. Có nghĩa là ngoài làm mù ra nó làm câm luôn. Có nghĩa là khi mà bạn vừa bị mù mà bạn còn không nghe được tiếng chân, không nghe được tiếng súng nữa, nó rất là khó chịu ha. Vậy bây giờ mọi người hãy cùng anh Mèo Tốc Độ tìm hiểu kỹ hơn về 3 vị agent này nhé. Let's go. Steam Beacon. Đây là kỹ năng cho phép Brimstone đặt một thiết bị có khả năng búp cho những người đứng trong hoạt động các khả năng như tăng tốc độ bắn, tốc độ thay đạn và khả năng hồi phục. Incendiary. Brimstone sử dụng một cây súng phóng lựu và bắn nó lên sàn một khu vực và tạo ra một vùng bị đốt cháy. Kỹ năng gây sát thương cho những người bước lên trên nó. Sky Smoke. Sử dụng minimap, agent này sẽ đánh dấu những điểm mà anh ta muốn triệu hồi một vùng khói và sẽ bao phủ khu vực tại địa điểm đó. Bạn sẽ dùng chuột trái để đánh dấu và chuột phải để gọi smoke. Orbital Strike. Kỹ năng Ultimate sẽ cho phép Brimstone thả một cục lửa tiêu diệt toàn bộ cái địch trong vùng bị đánh dấu bằng laser. Đây là kỹ năng gây sát thương và có tầm ảnh hưởng khủng khiếp nhất trong game. Snake Bite. Viper tung ra một ống độc dược hóa học và khi nó tiếp xúc với mặt đất thì sẽ gây làm chậm và sát thương cho những người đi lên nó. Poison Cloud. Viper sẽ ném một trái lựu đạn có khả năng tạo một vùng khí độc. Tái sử dụng được nhiều lần và cũng có thể được nhặt lại bởi chính cô ta. Toxic Screen. Kỹ năng lợi hại nhất với Viper khi cô ta tạo một bức tường độc xuyên địa hình và có độ dài kinh khủng. Mấu chốt của bức tường này là bởi những vòi phun được lắp đặt dưới mặt đất. Cũng như Poison Cloud thì đây là kỹ năng có thể tái kích hoạt dựa trên nguyên liệu của cô ta. Viper Speak. Đây là kỹ năng Ultimate tạo ra một vùng độc dược siêu to khổng lồ, cho phép Viper có khả năng ẩn nấp bên trong đó. Những người chơi khác khi bước vùng này đều sẽ bị hạn chế tầm nhìn và mất máu, kể cả là đồng minh. Đây là kỹ năng tối thượng để bảo vệ một khu vực rộng lớn của Viper. Rowdy Step. Kỹ năng cho phép Omen di chuyển một khoảng ngắn từ vị trí đang đứng đến một điểm được chọn, không bị giới hạn với bề mặt và độ cao, cho nên đây là kỹ năng cho phép Omen lên được những vị trí cần thiết cho việc ẩn nấp cũng như là rình rập. Paranoia. Bắn một chiếc bóng xuyên qua mọi vật, làm mù cũng như vô hiệu hóa khả năng nghe của bất kỳ ai trúng phải. Một kỹ năng tương tự như Flash của các agent khác, nhưng điểm khác biệt khi trúng phải nó là ta sẽ không nghe bất kỳ âm thanh nào xung quanh. Lưu ý, khi vào một khoảng cách nhất định thì đối phương vẫn có thể nhìn thấy mặc dù vẫn trong hiệu ứng mù. Dark Cover. Omen đánh dấu trên minimap, sau đó triệu hồi một vùng bóng đêm che khuất tầm nhìn của đối phương. Ta có thể dùng chuột trái và chuột phải để điều khiển điểm đánh dấu bằng việc kéo gần hoặc đẩy ra xa hơn. Phím R giúp ta nhìn bản đồ theo phong cách 3D hoặc là bình thường. From the Shadow. Ultimate Skill cho phép Omen di chuyển tại một địa điểm trên khắp bản đồ. Khi bị phát hiện cái bóng, kẻ địch có thể phá hủy nó để ngăn chặn Omen di chuyển tiếp. Nên hãy nhớ phân tích trước khi teleport nhé anh em. Qua video này, mong các người anh em sẽ hiểu rõ hơn về vị trí controller của tựa game Valorant.
Brimstone, Viper hay là Omen đều là những variation rất mạnh nếu vào tay các player tay to. Lời khuyên cuối cùng của mình là để luyện tập controller hãy tìm kiếm cho mình một team, học cách đọc bản đồ, phát triển chiến thuật và quan trọng nhất là giao tiếp với đồng đội để trở thành một chiến thuật gia và người dẫn lối của team bạn khỏi màn xương kỳ ảo kia nhé. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe và ủng hộ Newbieland nhé. Lần cuối cùng mình là Cáo và hẹn mọi người ở clip sau. Bye bye. Khánh à, đây vào Khánh à. Right between the eyes. Open up the Spike planted. Down you go. Bài đó. Gotcha. Phải bội, không phải bội, không phải bội. Ôi hai thằng. One Em bay enemy thẳng remaining. đầu nữa luôn chứ. Hai thằng ở trong nhà. My ult's ready. Rồi mơ đi. Tao nói rồi, game này tao cho tụi bay.